Xin chào. 20 năm trở lại đây, Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc về mọi mặt, đặc biệt là về kinh tế. Cũng theo dự đoán của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, dự báo trong năm 2020, tổng sản phẩm quốc nội GDP bình quân đầu người của Việt Nam sẽ chạm mức 3.500 đô la Mỹ, trong khi con số tương ứng ở Philippines sẽ là 3.372 đô la Mỹ. Cụ thể, trong báo cáo triển vọng kinh tế thế giới World Economic Outlook công bố tháng 10 năm 2020, IMF dự báo GDP Việt Nam năm 2020 sẽ là 340,6 tỷ đô la Mỹ, còn Philippines là 367,36 tỷ đô la Mỹ. Quy mô kinh tế lớn hơn Việt Nam. Tuy nhiên, GDP bình quân đầu người của Philippines được cho sẽ thấp hơn Việt Nam năm nay. Theo đó, GDP bình quân đầu người của Việt Nam được IMF dự báo sẽ đạt 3.497,51 đô la Mỹ, gần 3.500 đô la Mỹ trên người, còn Philippines là 3.372,53 đô la Mỹ. Dự báo của IMF cũng đồng nghĩa Việt Nam được kỳ vọng sẽ xếp thứ 6 về GDP bình quân đầu người trong khu vực Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN, sau Singapore 58.483,9 đô la Mỹ, Brunei 23.116,7 đô la Mỹ, Malaysia 10.192,4 đô la Mỹ, Thái Lan 7.295,1 đô la Mỹ và Indonesia 4.038,4 đô la Mỹ. Báo Philstar, Philippines, khi bàn về ước tính trên của IMF đã nhấn mạnh yếu tố đại dịch do virus corona gây ra, COVID-19, viết người Việt Nam được cho sẽ giàu hơn người Philippines bắt đầu từ năm nay, như một hậu quả trực tiếp nữa của đại dịch và cách thức hai chính phủ phản ứng khác nhau với cuộc khủng hoảng y tế này. Tờ báo Philippines lưu ý IMF còn tin rằng thu nhập của người Philippines sẽ khó có khả năng theo kịp người Việt trong 5 năm tới. Theo đó, tính tới 2025, IMF cho rằng GDP bình quân đầu người của Philippines sẽ là 4.805,84 đô la Mỹ, còn Việt Nam sẽ vượt mốc 5.000 đô la Mỹ, đạt 5.211,90 đô la Mỹ. Ông Sonny Africa, giám đốc điều hành của Trung tâm Nghiên cứu IBON Foundation, nhận xét trên Philstar rằng Việt Nam đã phản ứng rất tốt với đại dịch và có thể giữ được tăng trưởng kể cả khi ở mức thấp hơn. Ngược lại với những gì xảy ra ở Philippines, theo ông Africa, việc Việt Nam vượt qua Philippines ở phương diện này không hoàn toàn gây ngạc nhiên, vì Việt Nam đã trên đỉnh của quá trình phấn đấu nhiều năm. Cũng trong các dự báo, IMF cho rằng nền kinh tế Philippines sẽ suy giảm 8,6% trong năm 2020 so với năm ngoái, một tốc độ sụt giảm mạnh nhất từ năm 1986. Ngược lại, khi nhiều nước tăng trưởng âm, Việt Nam được dự báo tăng trưởng 1,6% năm nay. Theo kinh tế trưởng tại Union Bank của Philippines, ông Ruben Carlos Asuncion, kể cả trước đại dịch, kinh tế Việt Nam cũng đã ở quỹ đạo tăng trưởng tốt hơn Philippines, và việc xử lý đại dịch tốt sẽ cộng hưởng vào khác biệt giữa hai nền kinh tế này trong năm nay.